chương trình, ngay sau đây xin kính mời quý vị cùng đến với ca khúc Chảy Hội Cao Bằng, một sáng tác của Hương Nguyên do tập thể đội văn nghệ tổ chín biểu diễn. Gia đình, bạn bè và người thân. Xin chào và xin hẹn gặp lại ở những chương trình sau.